Người đàn ông cùng chiến hữu bắt đầu sống chung. Thế là mọi người chuyển tai nhau. Từ một người chuyển đến 10, 10 chuyển đến trăm, cuối cùng đến tai lãnh đạo. Nhưng lãnh đạo không hề giận, mà còn muốn làm mối cho hai người. Chiều tan làm hôm đó, lãnh đạo mua chút quà rồi ghé thăm. Thằng bé này lại cao thêm khá nhiều rồi. Chú Vương, chú khách sáo quá. Lại mang nhiều đồ đến thế này. Lần trước chú giúp tôi giải quyết chuyện công việc và việc học của Thần Thần. Tôi còn chưa kịp cảm ơn chú tử tế. Chú ngồi nghỉ chút nhé, tôi đi nấu cơm ngay đây. Không vội, tôi muốn nói chuyện với cô một chút. Lát nữa tôi đi luôn. Vâng, chú cứ nói. Phương Tình, cô nói thật với tôi. Cô có ý định tái hôn không? Chú Vương, sao tự nhiên chú lại hỏi tôi chuyện này vậy? Nếu cô không có ý định đó, tôi sẽ quay về ngay. Còn nếu cô có ý định, tôi muốn giới thiệu cho cô một người. Phương Tình biết mình không chờ đợi vô ích. Cuối cùng cũng đến. Cô ấy trong lòng hơi hồi hộp, nhưng ngoài mặt vẫn tỏ ra rất ngạc nhiên. Tái hôn sao nổi, tôi là góa phụ, lại còn dẫn theo một đứa con, mà còn là con trai. Ai mà muốn lấy tôi chứ? Nói vậy tức là cô vẫn mong muốn tái hôn. Tôi còn trẻ, quả thật có ý định này. Có ý định là đúng rồi. Lão Vương thở phào. Thật ra, ngoài bố mẹ tôi nhờ Mai Mối giới thiệu một người. Điều kiện bên đó cũng ổn, nhưng họ yêu cầu không được mang con theo. Thần Thần mất bố rồi, chỉ còn tôi là mẹ. Sao tôi có thể bỏ thằng bé được? Tôi nói với người Mai Mối, phải giới thiệu người không ngại Thần Thần. Con phải tốt với thằng bé, không thì tôi không lấy. Đúng thế, sao có thể bỏ con mình được? Đúng vậy, tôi thà ở vậy cả đời, cũng không thể bỏ Thần Thần. Lão Vương gật đầu tán thành. Nghe những lời này, ông ấy thấy Phương Tình đúng là người phụ nữ hiếm có. Mới ngoài 20 tuổi, còn trẻ trung, dáng vẻ cũng không tệ. Có mấy ai vì con trai mà quyết định ở vậy cả đời. Tôi giờ gọi điện cho Lục Giang Đình, hỏi ý anh ấy xem sao. Chú Vương, chú lại. Đổi điện thoại mới à? Cái cũ đâu rồi? Ngày đổi máy mới, tôi đã bán trên Ái Hồi Thu. Tiện lắm. Gần 2.000 cửa hàng trên cả nước. Đặt đơn là có kỹ sư đến tận nơi thu miễn phí. Giá ok thì chuyển tiền tại chỗ. Cái iPhone 13 Pro tôi dùng hơn năm, còn bán được 4.600 đấy. Có đáng tin không? Đương nhiên, Ái Hồi Thu là công ty niêm yết. Máy tính bảng, laptop không dùng cũng bán được. Cho Ái Hồi Thu thu lại. Chú Vương, hay là đừng gọi cho Giang Đình nữa. Điều kiện của tôi thế này, sợ khó tìm được người phù hợp. Đúng vậy, ai nghe xong cũng lắc đầu. Thôi, tùy vậy. Dù cả đời không lấy chồng tôi cũng không sao. Ý là, nếu có ai đó tốt với Thần Thần, chăm sóc thằng bé như con ruột, cô vẫn sẵn lòng lấy người đó. Nếu thật có người như vậy, tôi sẵn lòng. Tốt, chỉ cần cô đồng ý là được. Tôi giới thiệu cho cô một người tuyệt vời, đảm bảo tốt với Thần Thần, điều kiện không tệ, cũng xứng với cô. Vậy cảm ơn chú Vương nhé. Cô ấy tỏ vẻ qua la, như thể chẳng hy vọng gì. Nhưng Lão Vương tự tin lắm, liên tục cam đoan với cô, chắc chắn tìm được cho cô. Đợi ông đi khỏi, Phương Tình bật cười. Thần Thần, con có nhớ chú Lục không? Nhớ chứ, chú Lục lâu lắm không đến thăm con. Có phải con lại bệnh một trận thì chú ấy mới đến không? Lần này Thần Thần không cần bệnh nữa. Vài ngày nữa, chú ấy có thể đến mỗi ngày. Thật không? Thật không? Thần Thần, con có muốn chú Lục làm bố con không? Được, con muốn chú Lục làm bố con. Thực ra Vương Thần không thân lắm với Vương Kiến Quân. Một năm chỉ gặp nhau 10 ngày nửa tháng. Cậu bé chẳng còn nhớ bố ruột trông thế nào. Trong lòng thằng bé, Lục Giang Đình đã thay thế vai trò của bố ruột. Ở phía bên kia, sau khi Lão Vương bàn xong với Phương Tình, hôm sau liền sai người gọi Lục Giang Đình đến. Mấy người này truyền tin đều lén lút, ép Lục Giang Đình phải truyền lại, nên Lục Giang Đình không hề biết, cũng chẳng rõ Lão Vương tìm mình có việc gì. Giang Bình, sau khi cậu và bạn gái cũ hủy hôn,
Cậu có suy nghĩ gì về chuyện hôn sự của mình không? Sao Lão Vương tự nhiên hỏi chuyện này? Tôi với cô ấy có chút hiểu lầm. Chúng tôi sẽ làm lành thôi. À, con làm lành được sao? Cháu chắc chắn làm được. Lão Vương thấy cậu ta thế này thì không đáng tin. Xảy ra chuyện như vậy với người khác rồi, mà vẫn muốn làm lành với bạn gái cũ. Sớm biết thế này thì làm gì? Cậu chẳng phải vì chuyện vay tiền mà suýt cưới bạn gái cũ sao? À, sao lại không có chuyện vay tiền? Tôi nghe người khác nói, bảo nhà cậu vay tiền nhà bạn gái cũ không trả được. Bố mẹ cậu mới gán cậu để trừ nợ cho nhà cô ấy. Thằng khốn nào tung tin vớ vẩn vậy, thế mà cũng có người tin. Không phải, hai nhà chúng tôi không có quan hệ vay nợ. Sao lại không? Lần trước chặn đường cậu, đòi cậu trả tiền, chẳng phải là bạn gái cũ của cậu sao? Đúng là tôi vay tiền cô ấy, nhưng không phải như chú nghĩ. Thế là thế nào? Lục Giang Đình ấp úng, không nói ra được, nhìn cái dáng vẻ chẳng ra gì của cậu. Dù sao thì, cậu với bạn gái cũ đã chia tay rồi. Hủy hôn rồi, sau này cậu cưới người của cậu. Cô ấy cưới người của cô ấy, hai người không còn liên quan. Nghe nói anh ta không còn liên quan gì đến Lâm Ngọc Giao. Anh ta đau lòng vô cùng. Không đâu, tôi với cô ấy chỉ hiểu lầm chút thôi. Đợi giải thích rõ, chúng tôi sẽ lại bên nhau. Còn giải thích rõ cái gì? Chuyện giữa cậu với Phương Tình, chắc cô ấy 8 phần còn chưa biết. Hiểu lầm mà giải thích được mới lạ. Nhưng để chắc chắn, ông ấy quyết định ghé thăm cô gái kia, hỏi xem chuyện là thế nào. Nếu cô gái đó cũng thấy giữa mình với Lục Giang Đình chỉ là hiểu lầm, hai người thật sự có duyên, thì mối mai này không thể làm bừa. Không thì sau này cả ba người sẽ trách ông. Lão Vương bảo Lục Giang Đình về trước, rồi hỏi thêm người khác. Ai quen bạn gái cũ của Lục Giang Đình? Chúng tôi không quen, nhưng chắc Phù Hàm Ý và Dịch Vân Thạc biết. Trước đây họ suýt đi dự đám cưới của Lục Giang Đình với bạn gái cũ, gọi Dịch Vân Thạc đến đây. Chẳng mấy chốc Dịch Vân Thạc đến, đứng trước mặt ông, như chú chó cụp tai, kẹp đuôi. Nhìn dáng vẻ cậu ta, Lão Vương giận dữ hỏi, cậu lại làm gì nữa hả? Tôi đang sửa, đảm bảo trước khi tan làm sẽ xong. Thôi, chuyện công việc lát nói sau. Tôi hỏi cậu, trước đây cậu có đi dự tiệc mừng của Lục Giang Đình không? Dịch Vân Thạc gật đầu, nghĩ lại chưa dự thành, lại vội lắc đầu. Rốt cuộc là đi hay không, cũng không rõ sao nổi. Lúc gật lúc lắc. Ý gì đây? Cậu có đi không? Đi rồi, nhưng không dự thành. Họ đã hủy hôn rồi. Tôi hỏi cậu, họ hủy hôn thế nào? Có hai lý do, một là chuyện vay tiền, hai là Lục Giang Đình quá quan tâm đến mẹ con Phương Tình. Cô gái kia tức quá, đòi hủy hôn. Nói rõ ra thì là vậy. Phương Tình muốn mở một cửa hàng gì đó, tiền không đủ nên vay Lục Giang Đình. Lục Giang Đình cũng hồ đồ. Anh ta không có nhiều tiền đến thế, lấy cả tiền của mình và của hồi môn của cô gái kia, cho Phương Tình vay hết. Ngốc thật, của hồi môn mà cũng cho vay. Đúng vậy, sao của hồi môn cô gái kia lại ở trong tay anh ta? Anh ta lừa lấy được mà. Anh ta gạt cô gái đó, nói rằng bố của một chiến hữu mắc bệnh nặng, sắp không qua khỏi, mượn tiền để cứu người. Cô gái kia nghe vậy, thấy là chuyện lớn, chẳng gì quan trọng bằng mạng người, thế là đưa hết tiền cho anh ta. Kết quả bị cô gái kia phát hiện, chẳng phải mang đi cứu người, mà là cho Phương Tình vay. Lão Vương nghe mà không dám tin. Cô gái kia biết mình bị lừa, tức không chịu nổi, khóc lóc về nhà mách chuyện. Ngày hôm đó, bố mẹ cô gái mang đồ đạc đến tận cửa đòi hỏi. Trời ơi, đằng sau còn cả đám người kéo dài 2 dặm. Nếu không có tôi với Phù Hoài kéo lại, đám người đó chắc là tung nhà Lục Giang Đình luôn. Còn mang cả đồ đạc nữa à? Mấy cây súng vậy? Không phải súng, chỉ có gậy gộc với cây cán bột thôi. Cậu gọi cái này là đồ đạc à? Tiếp tục đi, tự nhiên xảy ra chuyện thế này. Con tưởng là đến gây rối. Thật đấy, ngay tại chỗ làm rối tung gậy gộc với cán bột của họ. Thế mới không đánh nhau được. Náo loạn thế này, e là khó mà giải quyết êm xuôi. Đúng vậy, cô gái kia đòi hủy hôn. Lục Giang Đình không chịu. Bố mẹ Lục Giang Đình biết chuyện xong, cũng mắng anh ta một trận.
Bảo anh ta qua nhà cô gái xin lỗi. Chuyện sau đó thì không rõ. Chúng tôi thấy tiệc mừng không thành nên bỏ đi. Đến khi qua bên này, chúng tôi mới biết cô gái kia quyết tâm hủy hôn với Lục Giang Đình. Cô ấy qua đây vì hai việc. Một là hủy hôn với Lục Giang Đình, hai là đòi lại mấy trăm đồng của hồi môn bị anh ta lừa. Mang về, Lão Vương lúc này mới hiểu rõ đầu đuôi câu chuyện. Thế giờ thì sao? Cô gái đó còn ở đây không? Con đang làm ở hiệu sách đối diện quán cà phê ở trấn Trần Sơn. Hôm sau, Lão Vương đến hiệu sách nơi Lâm Ngọc Giao làm việc. Trong tiệm có 3 nhân viên, nhưng ông ấy nhận ra Lâm Ngọc Giao ngay. Chào bác cần sách gì ạ? Tôi lấy giúp bác. Tôi đến tìm cô không phải để mua sách, mà để xác nhận vài chuyện. Bác cứ nói. Lão Vương kể về anh ta với Lục Giang Đình và cả chuyện lằng nhằng với Phương Tình. Nói qua một cách đơn giản. Xin lỗi bác. Cháu không hiểu sao bác lại kể chuyện này với cháu. Cháu với Lục Giang Đình đã chẳng còn liên quan từ lâu. Còn tiền Phương Tình nợ cháu, Lục Giang Đình đã thay cô ấy trả rồi. Chuyện này tôi biết. Tôi đến đây là muốn hỏi, cô với Lục Giang Đình còn khả năng nào không? Không có khả năng. Thật sự không có. Đúng vậy, cả đời này cháu không muốn dính dáng gì đến anh ta. Lâm Ngọc Giao tỏ vẻ chán ghét và không muốn nhắc đến bất cứ chuyện gì liên quan đến Lục Giang Đình. Lão Vương thấy phản ứng của cô ấy, tin tưởng vài phần. Nếu đã không muốn dính dáng đến anh ta, sao cô không về quê? Ở đây được 90 đồng một tháng. Quê cháu làm cùng việc đó, chẳng được nửa số đó. Thì ra là vì kiếm tiền. Đúng vậy. Nếu đã thế, thì nếu tôi là mối Lục Giang Đình với Phương Tình, cô không ý kiến chứ? Không ý kiến gì. Bác cứ làm mối nhanh đi ạ. Họ mà ở được với nhau thì tốt quá. Ai cũng vui. Không phải nói cho hả giận đấy chứ. Lâm Ngọc Giao có phần bất đắc dĩ. Cô ấy phải nói sao để thể hiện quyết tâm đây? Nếu họ cưới nhau, cháu đi mừng tiền được không? Không cần đến thế, cô không nói cho hả giận là được. Tình hình ông ấy đã nắm rõ. Định quay về nói chuyện thẳng thắn với Lục Giang Đình. Phía Phương Tình vẫn đang thấp thỏm chờ đợi. Chẳng thấy hồi âm. Cô ấy bắt đầu hơi hoảng. Lúc này, cô dẫn con trai đi chợ về. Từ xa thấy Lão Vương bước ra từ hiệu sách. Chẳng phải Lão Vương nói sẽ giải quyết chuyện của tôi với Lục Giang Đình sao? Sao ông ấy lại tìm Lâm Ngọc Giao? Lâm Ngọc Giao sẽ không nói bậy chứ? Không đúng, là Lục Giang Đình sẽ không nói bậy chứ? Lục Giang Đình chắc không nói với Lão Vương rằng anh ta còn muốn theo đuổi Lâm Ngọc Giao, nên ông ấy mới đi gặp Lâm Ngọc Giao chăng? Thân, con đứng đây đợi mẹ chút. Mẹ đi có việc một lát.